Bạn có biết là tại sao vàng lại quý và tại sao người ta lại không làm ra vàng nhân tạo? Khi nào thì trái đất hết vàng và có thể khai thác vàng từ hành tinh khác hay không? Bây giờ cả xã hội đang sốt sình sịch vì giá vàng. Nhưng không phải đến tận ngày nay mà tận ngày xưa thì con người cũng đã rất quan tâm đến vàng. Hơn 5.000 năm trước ở Ai Cập cổ đại, vàng đã được dùng để làm mặt nạ cho pharaoh Tutankhamun lấp lánh như ánh mặt trời. Người Ai Cập tin rằng vàng là da thịt của thần Ra, vị thần bất tử. Vàng không bao giờ hỏng nên dùng để ướp xác, trang trí kim tự tháp và dùng làm đồ cung tế. Sang thời Hy Lạp cổ đại, vàng xuất hiện ở trong thần thoại. Vua Midas chạm gì thì cái đó thành vàng, nhưng lại mất cả gia đình. Đây là một câu chuyện về lòng tham, nhưng cũng cho thấy vàng là biểu tượng quyền lực và giàu sang. Đến vua vẫn còn ham vàng. Đến thời La Mã, vàng được đúc thành đồng tiền aureus để giúp đế chế mở rộng qua chiến tranh và thương mại. Những đồng tiền vàng đầu tiên đã được đúc vào năm 550 trước công nguyên tại vùng đất ngày nay là Thổ Nhĩ Kỳ, đặt nền móng cho tiền tệ hiện đại. Ở châu Mỹ, người Inca gọi vàng là mồ hôi của mặt trời, dùng trong những nghi lễ tôn giáo. Khi Tây Ban Nha xâm lược thế kỷ 16, họ cướp hàng tấn vàng từ Inca và Aztec, gây ra cơn sốt vàng đầu tiên, làm giàu cho châu Âu, nhưng cũng dẫn đến lạm phát khủng khiếp. Ở châu Á, người ta thích đeo vàng. Ở Việt Nam từ thời xa xưa, vàng đã xuất hiện trong đồ trang sức và cả đồ thờ cúng. Vàng là chứng nhân lịch sử gắn với vinh quang, chiến tranh và bi kịch. Vậy, trái đất có bao nhiêu vàng? Trái đất có khoảng 244.000 tấn vàng. Chính xác là chỉ có khoảng 244.000 tấn vàng. Đây là chúng ta đang nói đến số vàng đã khai thác. Tưởng là nhiều, nhưng mà nếu gom lại, chỉ đủ để lấp đầy 3 bể bơi Olympic với kích thước 50 x 25 x 2 mét. Vàng được hình thành từ vụ nổ siêu tân tinh cách đây hàng tỷ năm, khi các ngôi sao chết ném những nguyên tố nặng như là vàng vào vũ trụ. Những hạt vàng này rơi xuống trái đất có thiên thạch, lắng đọng ở trong lòng đất. Phần lớn vàng bởi vậy nằm ở những mỏ sâu. Ví dụ như là một mỏ có tên là mỏ Witwatersrand ở Nam Phi, chiếm khoảng 50% vàng của thế giới. Hay mỏ Grasberg ở Indonesia, nơi đào vàng giữa núi cao và rừng nhiệt đới nguy hiểm. Nga, Úc, Trung Quốc, Canada là những nước khai thác vàng hàng đầu, sản xuất khoảng 3.000 đến 4.000 tấn vàng mỗi năm. Và sự khan hiếm càng đẩy giá vàng lên cao. Nhưng vàng không chỉ quý vì hiếm, nó còn có những đặc tính tuyệt vời khác. Nó quý vì giá trị sử dụng của nó. Vàng không phản ứng với oxy, nước hay hầu hết axit. Ở đây chỉ nói là hầu hết thôi. Để vàng ngoài trời 10.000 năm thì nó vẫn sáng bóng như mới. Vàng cũng rất mềm dẻo. 1 gram vàng kéo thành sợi dài 3 km hoặc dát mỏng phủ 9 mét vuông, lý tưởng cho trang sức tinh xảo như là dây chuyền vàng hay lá vàng siêu mỏng ở trong nghệ thuật. Vàng cũng dẫn điện cực tốt nên được dùng cho linh kiện điện tử. Mỗi iPhone của chúng ta cũng có vàng, chứa khoảng 0,034 gram vàng ở mạch điện. Máy tính dùng vàng ở đầu nối và tàu vũ trụ NASA cũng phủ vàng để chắn tia UV hay trên vệ tinh để phản xạ nhiệt. Vàng thật là tuyệt vời. Trong y tế, vàng nano tiêm vào cơ thể để nhắm tế bào ung thư, giúp hóa trị hiệu quả hơn. Vàng lá dùng trong mỹ phẩm chống lão hóa như là kem dưỡng da có giá lên đến cả mấy ngàn đô một lọ. Vàng còn có thể dùng trong khớp nhân tạo vì không gây dị ứng. Ở Ấn Độ, vàng lá ăn được rắc lên trong món ăn ở những nhà hàng sang trọng và bây giờ đó đang là một trend trên toàn cầu. Và quan trọng hơn, vàng là tiền, vàng là kinh tế. Vàng là người bạn an toàn trong khi khủng hoảng, khi chứng khoán sụp đổ, khi đại dịch, giá vàng tăng vọt vì nhà đầu tư đổ xô mua vàng để bảo toàn tài sản. Ngân hàng Trung ương dự trữ vàng làm lá chắn. Mỹ có tổng cộng 8.133 tấn vàng ở Fort Knox, một trong những kho vàng lớn nhất trên thế giới. Đức có khoảng hơn 3.300 tấn vàng. Việt Nam cũng dự trữ hàng chục tấn vàng. Vàng được coi là tiền tệ cuối cùng, không phụ thuộc vào chính phủ, không mất giá khi in tiền quá nhiều. Ở Việt Nam dùng vàng cũng được, sang Mỹ dùng vàng cũng được, châu Âu dùng vàng cũng được, châu Phi dùng vàng cũng được. Vàng còn có những giá trị văn hóa. Ở Ấn Độ, vàng là của hồi môn trong đám cưới, chiếm 50% nhu cầu vàng của thế giới. Ở Việt Nam và Trung Quốc thì cũng vậy. Ở phương Tây, người ta cũng khoe vàng. Vàng là biểu tượng của sự giàu có, của quyền lực và bất tử. Tóm lại, vàng quý vì nó sở hữu đủ combo hoàn hảo, vừa hiếm, vừa bền, vừa đẹp, vừa hữu ích, vừa mang lại giá trị lịch sử văn hóa sâu sắc. Nó không chỉ là kim loại mà là biểu tượng của nhân loại. Vậy, tại sao người ta không làm ra vàng nhân tạo để giàu to và đỡ phụ thuộc vào khai thác vàng trong tự nhiên? Ý tưởng này nghe như phim khoa học viễn tưởng phải không?
Thực ra con người đã mơ về điều này từ hàng ngàn năm trước. Từ thế kỷ thứ 4 trước công nguyên, ở Trung Quốc, Ấn Độ và Ai Cập cổ đại, người ta đã thử biến đồng, chì hay thủy ngân thành vàng. Ở châu Âu thời Trung Cổ, giả kim trở thành mốt. Những nhà giả kim ở Ả Rập cũng cố gắng thực hiện điều này. Họ tin rằng kim loại cơ bản như là chì thì không tốt, còn vàng là một kim loại hoàn hảo. Họ dùng lò luyện, dùng bình thủy tinh, trộn với lưu huỳnh, thủy ngân, muối, thậm chí là cầu khấn thần linh, hay là tìm những viên đá triết học để biến chì thành vàng. Isaac Newton, thiên tài vật lý cũng mê thuật giả kim, viết hàng ngàn trang về nó, thử nghiệm trong phòng kín ở Cambridge, nhưng tất cả đều thất bại thảm hại. Tại sao ư? Vì thuật giả kim dựa trên phản ứng hóa học, chỉ thay đổi phân tử, không chạm đến hạt nhân nguyên tử. Vàng là nguyên tố số 79, có 79 proton. Muốn tạo ra vàng phải thay đổi số proton, tức phản ứng hạt nhân. Điều đó không ai biết vào thời ngày xưa. Nhiều nhà luyện kim trở thành những kẻ lừa đảo. Ở Anh, thế kỷ 14, vua Edward đệ Tam đã xử tử một kẻ hứa làm ra vàng nhưng thất bại. Ở Trung Quốc, hoàng đế Tần Thủy Hoàng uống thủy ngân để trường sinh, hy vọng liên quan đến vàng nhưng lại chết sớm. Còn bây giờ, chúng ta hoàn toàn có thể tạo ra vàng nhân tạo, nhưng không cần phải làm như vậy. Bởi vì để tạo ra 1 gram vàng bằng máy gia tốc tiêu tốn hàng triệu đô la Mỹ năng lượng, chưa kể máy móc hàng tỷ đô la Mỹ. Còn nếu dùng một phương pháp khác là dùng phóng xạ, thì vàng nhân tạo thường là đồng vị phóng xạ, có thời gian bán rã ngắn, thường là vài ngày, không dùng được cho trang sức hay công nghiệp, thậm chí rất nguy hiểm. Một startup ở Mỹ từng tuyên bố dùng lò phản ứng tổng hợp hạt nhân để làm vàng, nhưng vẫn chỉ là lý thuyết, còn chưa thực tế. Còn có ý tưởng dùng vi khuẩn biến kim loại thành vàng, nhưng ý tưởng này cũng không khả thi. Vàng trên trái đất thì hữu hạn, con người lại không thể làm ra vàng nhân tạo theo một cách có ích. Vậy thì khi nào trái đất hết vàng và điều gì sẽ xảy ra? Câu hỏi này làm cho giới khoa học đau đầu. Theo Cục Khảo sát Địa chất nước Mỹ, trữ lượng vàng dưới đất còn khoảng 50.000 cho đến 52.000 tấn, đủ để khai thác trong khoảng 15 cho đến 20 năm nữa với tốc độ hiện nay. Và các chuyên gia dự đoán các mỏ vàng sẽ cạn kiệt vào năm 2050, bởi vì các mỏ lớn hầu như đã khai thác được quá một thế kỷ, giờ phải đào sâu đến hàng km, rất tốn kém và nguy hiểm. Mà khi khai thác càng tốn kém thì lợi nhuận càng ít và không ai muốn khai thác. Hơn thế nữa, khai thác vàng dùng thủy ngân và cyanua gây ô nhiễm sông ngòi. Vậy thì hết vàng phải làm cách nào? Hết vàng không có nghĩa là không còn vàng, bởi vì ước tính khoảng 30% vàng trong tương lai sẽ đến từ tái chế. Đó là trang sức cũ, điện thoại hỏng, máy tính được thải ra. Mỗi năm thế giới cũng tái chế được khoảng từ 1.200 cho đến 1.500 tấn vàng, tích tiểu thành đại. Hay trong đại dương cũng có vàng. Đại dương chứa 20 triệu tấn vàng hòa tan, nhưng nồng độ nó lại siêu thấp, 1 gram vàng trong 100 triệu tấn nước. Nhật Bản đã thử nghiệm lọc vàng từ nước biển bằng màng polymer, nhưng chi phí cao gấp 100 lần đào mỏ vàng. Tóm lại, đến năm 2050, khai thác vàng mới có thể giảm mạnh, nhưng tái chế và công nghệ mới sẽ giữ vàng tồn tại. Giá vàng sẽ tăng, nhưng bạn vẫn có thể mua nhẫn cưới, hãy yên tâm đi. Lại có những người nhìn lên bầu trời và nghĩ xa hơn. Trái đất không còn vàng dưới lòng đất, vậy có thể lấy vàng từ vũ trụ, từ trên trời, từ những ngôi sao hay không? Câu trả lời là có và rất hứa hẹn. Các tiểu hành tinh, ở đây không nói đến mặt trăng hay là sao hỏa, bởi vì chúng làm gì có vàng, mà là những tiểu hành tinh, những tảng đá bay đầy kim loại quý có vàng. Người ta đã xác định được một tiểu hành tinh nằm giữa sao hỏa và sao mộc, không chỉ chứa vàng còn chứa sắt, chứa niken. Ước tính số lượng tài nguyên ở đây khiến cho mỗi người trên trái đất đều trở thành tỷ phú. Nhưng mà nếu nó phổ biến quá thì ai còn quan tâm nữa, và tỷ phú lúc bấy giờ thì còn có nghĩa lý gì? Ý tưởng là gì? Ý tưởng đó là sẽ phóng tàu vũ trụ lên đó, dùng robot để đào vàng, sau đó tinh trễ tại chỗ rồi bắn về trái đất bằng một dạng nào đó. Nhưng mà chi phí phóng tàu sẽ tốn hàng tỷ đô la Mỹ, tàu có thể hỏng, va chạm hoặc là mẫu đào bị rơi mất. Rồi là đào mỏ trong môi trường không trọng lực cũng cực kỳ khó khăn, robot cần siêu bền. Rồi ở trên thế giới cũng có một hiệp ước gọi là Hiệp ước Không gian năm 1967, nói rằng không gian thuộc về nhân loại, tức là thuộc về chung, chứ không thuộc về bất kỳ một đất nước nào. Thế nên đừng lên đó mà đào vàng, không phải của riêng bạn. Vậy là chúng ta có thể thấy, vàng quý vì sự kết hợp của nhiều yếu tố hoàn hảo, bền, hiếm, đẹp, hữu ích, mang lại giá trị lịch sử văn hóa. Làm vàng nhân tạo thì có thể, nhưng tốn kém và phi thực tế. Trái đất có thể cạn mỏ mới vào năm 2050, nhưng tái chế và sử dụng công nghệ mới sẽ duy trì nguồn cung vàng. Và vũ trụ mở ra chân trời mới với vàng, từ những tiểu hành tinh nghe như khoa học viễn tưởng nhưng đang trở thành sự thật. Bạn nghĩ sao? Bạn có muốn đầu tư vào công ty đào vàng ở trên không gian hay không? Hãy để lại ý kiến của bạn dưới phần bình luận.
Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.